Xin chào mọi người, ghé bếp em xem hôm nay em nấu gì nhá. Yêu thương em cho em một lượt like và một lượt theo dõi nhé ạ. Cảm ơn cả nhà nhiều. Trong cái tới thôi nó có mùi đâu còn được có cái mùi điện mình đốt vô đi và đi vô đâu đi vô có làm đó